Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng thực hành đổi mật khẩu cho Wi-Fi D-Link. Đây, trên tay tôi hiện đang là Wi-Fi D-Link 2012. Một chữ D-Link ẩn giữa một nền đen. Chúng ta xem qua một chút nhé. Đằng sau này, bên dưới này. Khi chúng ta lật sang xuống bên dưới sẽ có một số thông tin cần thiết khi chúng ta cài đặt. Đây có dòng IP 192.168.0.1, IP username admin chữ A viết hoa nhé, password mở ngoặc đóng ngoặc leave the field blank, tức là mật khẩu không có, chỉ có username thôi. Giờ chúng ta sẽ đi vào thực hành đổi mật khẩu bằng điện thoại. Trên tay tôi là một con iPhone. Chúng ta sẽ thực hành đổi mật khẩu nhé. Đầu tiên là sẽ mở Wi-Fi, kết nối đến con D-Link. Trước đây con D-Link này. Đấy. Kết nối với mật khẩu cũ nhé. Mật khẩu cũ là A B C D 1 2 3 4. Rồi chờ thì nó tích ok. Bên cạnh nó có chữ Y này, bên cạnh này, bấm vào nhé. Để ý cái dòng router 192.168.0.1, đây chính là dòng địa chỉ IP của con D-Link này. Thoát ra ngoài, mở một trình duyệt bất kỳ. Ở đây tôi chọn Chrome. Trên dòng địa chỉ nhập cái địa chỉ 192.168.0.1, địa chỉ con router đấy. Go. Rồi một cái đăng nhập của con D-Link hiện ra, cho to lên một tí. Đấy. Ở đây chúng ta sẽ thấy là phần username đã có sẵn chữ admin chữ A viết hoa, có sẵn rồi, chúng ta không phải nhập gì nữa. Ở mật khẩu lúc nãy là cho chúng ta xem thì là không có mật khẩu, chúng ta sẽ vào luôn phần login nhé, bấm vào chữ login này. Đấy, chữ login này, login đấy, login. Đây là bên trong này. Bây giờ chúng ta sẽ phần tìm đến mục để đổi mật khẩu nhé, to một chút. Rồi. Đây có cho phần whitelist đây. Đây là mục chúng ta cần tìm này, whitelist. Rồi whitelist basic, thông tin cơ bản. Kéo xuống một chút, kéo xuống, tìm đến cái mục có chữ Periseki. Bên cạnh nó mà dãy các ngôi sao, đây chính là mật khẩu cũ này, phải xóa đi nhé. Nếu mà chọn nó, xóa hết đi, hết rồi. Bây giờ chúng ta sẽ nhập một cái mật khẩu mới, tối thiểu là 8 ký tự nhé. Rồi bây giờ là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 là mật khẩu mới nhé. Bấm vào đăng. Để lưu lại thì bấm vào apply. Chờ một chút, bây giờ là con D-Link nó đang sẽ lưu lại. Đó, các biểu tượng Wi-Fi ở trên điện thoại nó biến mất luôn. Tại vì sao? Tại vì mật khẩu nó đã bị thay đổi. Chúng ta phải
thoát ra và vào kết nối lại. Bấm lại con đường link nhé. Chờ bấm lại, chắc nó vẫn chưa lưu xong. Chờ thêm một chút, không thì chúng ta sẽ bấm vào chữ Y nhé. Y này, forget this network, forget để cho nó quên luôn cái mật khẩu cũ đi. Bấm kết nối lại. Đấy, bây giờ chúng ta nhập, đương nhiên là phải nhập mật khẩu mới rồi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi, đúng chưa nhỉ? Đúng rồi, bấm join. Kết nối rồi, biểu tượng wifi rồi. Kết nối xong rồi, thử vào lại nhé. Qua lại, trình duyệt Chrome. Go. Kết nối được rồi, thành công rồi. Thử vào YouTube một chút nhé. YouTube này, thằng LED VN này. Ok rồi. Nhớ nha, vào trình duyệt này, nhớ đến cái mục playlist nha. Playlist này, phần Preseki đây nhá. Đây là cái chỗ sao này, các bạn chỉ cần thay đổi chỗ này là được thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nhớ đăng ký kênh của mình nhé.